ngập cho đó là ngập cho bật thoát môi lên ngập cho đó ngập cho sát lấy ngập cho cây bạt thọt sạch anh cái ngạc ngạc cái ngạc ngạc lăng như nó còn lấy nghĩ bên này phạt thoát ai mươi mời camera look at the camera please hello hello một tàu cái con này đột này lên một tàu này tàu tròn lớn mà tàu tròn lớn khi mà tàu con săn